Hướng dẫn anh em thay đầu in 3D nhé. Trước khi thay đầu in anh em cắm điện này, cắm điện vô. Anh em cho về hôm hoặc là anh em để nguyện được, để nguyện không cần về hôm này. Anh em gian nhiệt nhé, trước khi thay đầu in phải gian nhiệt để cái đầu nhôm này. Đấy, đầu nhôm này nóng lên thì cái gen nó không có nhựa nữa, nó không bị nhựa két ấy, thì anh em thật đi thay thế rồi nhá. Còn nếu anh em không gian nhiệt ấy, không gian nhiệt mà anh em vận thì sẽ gãy hoặc là gãy được, một là sẽ gãy cái ống này, gãy cái ống gen này, ống gen trên này, đấy. Gen đấy là cái ống họng dẫn nhựa đấy. Không gian nhiệt thì đây, rồi anh em gian nhiệt nhá. Bấm gian nhiệt, nhiệt độ thì chỉ cần khoảng 150 độ C được rồi. Anh em bấm gian nhiệt và cái biểu tượng nhiệt đi nhá. Đấy, tăng lên 50 đi, tăng lên 150 đi. Tăng lên 150, 140, 150 đều được. 50 độ C. Đấy, anh em đợi nhiệt độ tăng lên là anh em chuẩn bị. Trước khi anh em chuẩn bị một cái mỏ led nhá, mỏ led bé này, mỏ led bé và cái cờ lê. Anh em có cờ lê nào để nó vừa cái này là mình tự chế thôi, lấy cái mỏ lập là sắt này, chế thành mỏ led để vừa cái khóa cái đầu in này. Đấy, vừa đầu in này. Anh em lấy cái máy cắt này, anh em xẻ rãnh vừa mấy đầu in là được, hoặc là có cái cờ lê mỏ led vừa là được. Cờ lê bé, cờ lê 6 đây, mỏ led này. Đấy, mỏ led này gì, mỏ led này thì đây mình di chuyển nó gần, mình dễ quan sát. Đấy, thì trước khi ra nhiệt ok rồi ấy, nhiệt độ lên 150 ok độ C rồi, nhiệt độ lên ok rồi nhá. Đấy, bây giờ trước khi ra nhiệt thì để anh em thay cái đầu in ấy, thì anh em phải cho vừa cái nhôm này, vừa nhôm này nhá. Đấy, anh em cho vừa nhôm này, mở lên cho vừa đầu nhôm. Anh em hãm lại nha, hãm lại và tay phải giữ nguyên nhé, không để cho nó di chuyển. Tay giữ nguyên. Đấy, để mình ấy cái xoay mình quay nó lên, vì mình đang quay một mình, một tay hỗ trợ cái quay. Tay hãm đây nhé, tay hãm này. Đấy, lấy cái cờ lên anh em tháo ra thôi. Tay giữ mỏ led giữ nguyên nhé, là anh em chỉ xoáy cái đầu in thôi. Đấy, lấy đầu in ra. Nhớ là phải gian nhiệt nhé, gian nhiệt thì cái nhựa nó mới thoát ra khỏi gen. Còn anh em không gian nhiệt thì không thay được cái đầu này. Anh em vẫn gãy ngay. Gian nhiệt. Đấy, gian nhiệt ok. Anh em lấy cái đầu in, lấy đầu khác anh em thay vào thôi. Anh bận vào. Khi đấy thì anh em cho cái Z cao lên, cho dùng Z cao lên, dùng Z cao lên cho dễ nhìn, cho nó dễ thay. Rồi anh em thấy lúc lắp vào anh em giữ nguyên cái mỏ led nhá, mà lại xoáy cái ấy thôi, xoáy cái đầu in vào thôi. Đấy, xoáy đầu in vào. Đấy, ok. Khi thay xong là ok rồi đấy. Thì khi thay xong ấy, anh em thay đầu in xong rồi thì anh em lại phải cân bàn lại nhé, cân bàn xem nó có chuẩn như đầu in trước không thôi. Cân bàn xong thì anh em lại tiếp tục in bình thường. Đấy, thay đầu in là vậy thôi. Chúc anh em thành công.